không? Vừa xong khi mà con đàn cô lại nhớ lại cái kỷ niệm ngày đầu tiên mà lần đầu tiên mà con biểu diễn đó, con không biết là con có nhớ không? Có hả? Con có thể chia sẻ cho các bạn và phụ huynh nghe được không? Không, rồi cô Anh sẽ bật mí nha. Lần đầu tiên khi mà Mỹ Ý lên biểu diễn đó, phụ huynh và các bạn, lúc đó là cô Anh cũng bình thường như mọi khi thôi. Mỹ Ý rất là tự tin lên sân khấu. Tuy nhiên lên sân khấu khi mà cô Anh dòm thì cô thấy khi các bạn đàn thì Mỹ Ý cứ đứng nhìn trước nhìn sau cười, mặc dù là nhạc vào rồi nhưng Mỹ Ý cứ đứng cười thôi. Và khi mà cô Anh hỏi ủa sao kỳ ta, tại vì mọi khi cô dạy Mỹ Ý là Mỹ Ý rất là thuộc bài nha phụ huynh, nhưng mà lên sân khấu có lẽ là chắc con hồi hộp đúng không? Con hồi hộp quá nên là con chỉ biết cười thôi. Nhưng vào ngày hôm nay trước khi mà biểu diễn thì Mỹ cũng không chịu lên, bởi vì là con cảm thấy sao? Con run hả? Con có hồi hộp không? Không hồi hộp, nhưng mà mãi bạn cũng lên, và cuối cùng là em ngước khi mà Mỹ cất cái tiếng đàn đầu tiên, em ngước xuống nhìn mẹ. Hai cô và mẹ nhìn nhau mừng quá đi, tại vì Mỹ đã đàn không chỉ một nốt mà là nguyên 3 bản nhạc luôn phụ huynh. Đó là bài Happy Birthday We Did In Song là bài gì? Con còn nhớ không? Happy Birthday và We Did In Song phụ huynh. Một tràng pháo tay nữa dành cho Mỹ.